Qatar, tên gọi chính thức là Nhà nước Qatar, là quốc gia có chủ quyền tại châu Á, thuộc khu vực Tây Nam Á, nằm về phía đông của bán đảo Ả Rập và bên trong vịnh Ba Tư. Qatar chỉ có đường biên giới trên bộ với Ả Rập Xê Út về phía nam, vịnh Ba Tư bao quanh phần còn lại của quốc gia này. Một eo biển thuộc vịnh Ba Tư chia tách Qatar khỏi đảo quốc láng giềng Bahrain. Ngoài ra, đất nước này còn có biên giới hàng hải với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE, ở phía nam và Iran ở phía tây. Diện tích 11.608 km2 hạng 158 thế giới. Thủ đô là Doha. Dân số 3.365 theo số liệu năm 2022. Qatar đang đứng thứ 139 trên thế giới trong bảng xếp hạng dân số các nước và vùng lãnh thổ. 99,28% dân số Qatar sống ở thành thị, trong đó 75% là sống ở Doha. Độ tuổi trung bình ở Qatar là 32,8 tuổi. GDP bình quân đầu người của Qatar vào năm 2021 là 61.276 USD trên người và năm 2022 là hơn 66.000 USD trên người, theo số liệu từ Ngân hàng Thế giới. Về mặt chính trị, Qatar là một nước Hồi giáo theo quân chủ bán lập hiến đơn nhất nhưng trên thực tế lại là quân chủ chuyên chế. Qatar hiện đang được trị vì bởi vua Tamim bin Hamad Al Thani. Qatar có chính phủ và thủ tướng hiện tại là Khalid bin Khalifa bin Abdul Aziz Al Thani. Sơ lược về lịch sử hình thành và phát triển. Quốc khánh Qatar là ngày 18 tháng 12 năm 1878, nhưng họ chỉ thật sự độc lập vào ngày 1 tháng 12 năm 1971. Sau thời gian nằm dưới quyền cai trị của đế quốc Ottoman, Qatar trở thành một vùng lãnh thổ bảo hộ trực thuộc đế quốc Anh vào đầu thế kỷ 20 cho đến khi giành độc lập vào năm 1971. Hoàng tộc Thani là những người cai trị Qatar kể từ đầu thế kỷ 19, sau khi Sheikh Jassim bin Mohammed Al Thani, người khai quốc của nhà nước Qatar hiện đại, ký kết hiệp ước với đế quốc Anh vào năm 1868, công nhận vị thế độc lập của mình. Qatar theo chế độ quân chủ thế tập vua, tiếng Qatar là Emir, là nguyên thủ quốc gia cao nhất đồng thời là biểu tượng của đất nước. Và mãi đến năm 2003, hiến pháp Qatar mới được thông qua trong một cuộc trưng cầu dân Ý, với kết quả áp đảo là gần 98% người dân nước này ủng hộ. Qatar có diện tích khiêm tốn, song vị trí cùng tầm ảnh hưởng của họ trên thế giới lại không hề nhỏ. Quốc gia này là một đồng minh kinh tế, quân sự thân cận của Hoa Kỳ, và họ được công nhận là một cường quốc tại khu vực vùng vịnh, cũng như cường quốc bậc trung thế giới. Qatar sở hữu một nền kinh tế thị trường, với thu nhập rất cao và là một quốc gia phát triển, dựa trên nền tảng là trữ lượng khí đốt thiên nhiên được ước tính lớn thứ 3 thế giới, cùng nguồn tài nguyên dầu mỏ khổng lồ. Qatar có mức thu nhập bình quân đầu người cao hàng đầu trên thế giới. Họ được phân loại là quốc gia có chỉ số phát triển con người rất cao và là quốc gia tiến bộ nhất trong thế giới Ả Rập về phát triển con người. Trong thế kỷ 21, Qatar là một thế lực đáng kể trong thế giới Ả Rập. Nước này công khai ủng hộ về tài chính, cũng như tuyên truyền cho một số tổ chức khởi nghĩa trong sự kiện mùa xuân Ả Rập, thông qua tập đoàn truyền thông toàn cầu Al Jazeera của mình. Mặc dù là một quốc gia giàu có, tuy nhiên, Qatar từng phải đối mặt với nhiều thách thức cả trong và ngoài nước, như bất bình đẳng kinh tế, xã hội đặc biệt ở trong nhóm lao động nhập cư. Qatar là đối tượng của lệnh cấm vận ngoại giao và kinh tế của các nước láng giềng bao gồm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE, Bahrain, Maldives, Mauritania, Yemen cùng Ai Cập, bắt đầu từ tháng 6 năm 2017. Trong đó, Ả Rập Xê Út đã đề xuất xây dựng kênh đảo Sanwa, sẽ chạy dọc biên giới Ả Rập, Qatar, nhằm biến Qatar thành một hòn đảo. Hiện tại, lệnh cấm vận này đã chấm dứt sau thỏa thuận được ký bởi các bên vào ngày 5 tháng 1 năm 2021. Chỉ trong vỏn vẹn 50 năm, Qatar trở mình phát triển thành siêu cường quốc và được đăng cai World Cup 2022. Điều gì đã khiến họ giàu có nhanh đến vậy? Thành tựu về phát triển kinh tế, quân sự. Với địa chất khô cằn và cái nóng mùa hè trung bình 48 độ C, Qatar hầu như không có đặc điểm gì để có thể trở thành một siêu cường, nhưng họ đã làm được điều đó. Trong vòng 50 năm, GDP quốc gia bé nhỏ này đã đạt 179,57 tỷ đô la Mỹ, theo số liệu của WB 2021, lọt top những nước giàu nhất thế giới. Kể từ khi Qatar nằm dưới sự bảo hộ của Vương quốc Anh từ năm 1900,
Gia tộc Al Thani đã được chọn trở thành những người lãnh đạo bán đảo bé nhỏ này từ ngày ấy cho đến nay. Qatar là mảnh đất sống bằng nghề đánh cá và mỏ ngọc trai. Sau sự sụp đổ của nền thương mại ngọc trai năm 1920, Qatar chìm trong đói nghèo và bệnh tật. Năm 1939, các giếng dầu được phát hiện tại thành phố Dự Khán, nhưng lĩnh vực khai thác dầu phát triển rất chậm trong nhiều năm do Thế chiến thứ 2.30 năm sau. Các chuyên gia phát hiện thêm trữ lượng khí tự nhiên khổng lồ mà đất nước này sở hữu. Năm 1951, mỗi ngày Qatar sản xuất 46.500 thùng dầu, tương đương với doanh thu 4,2 triệu đô la Mỹ. Sau khi phát hiện ra các mỏ dầu ngoài khơi, con số này tăng lên 233.000 thùng mỗi ngày. Khi doanh thu từ khí đốt và dầu mỏ bắt đầu dày lên mỗi ngày, năm 1950 gia tộc Al Thani mới cho xây cất những trường học, bệnh viện, nhà máy điện, nhà máy khử muối đầu tiên trên đất Qatar. Qatar giành lại độc lập vào năm 1971 sau khi Vương quốc Anh công bố sẽ rút toàn bộ quân đội ra khỏi quốc gia này để đem quân lên phía đông kênh đảo Suez. Cùng trong năm 1971, các chuyên gia về năng lượng đã phát hiện ra mỏ khí đốt tự nhiên lớn nhất thế giới với trữ lượng 25,3 nghìn tỷ mét khối, và tất nhiên nó thuộc sở hữu của Qatar. Nhưng do khai thác dầu mỏ vẫn đem lại nguồn thu lớn nên cánh đồng khí đốt này được chính phủ để dành chưa sử dụng ngay. Năm 1972, chỉ một năm sau khi thoát khỏi ách thống trị, Hoàng tử Khalifa bin Hamad đã lật đổ vua cha Ahmed bin Ali để lên nắm quyền. Ngay sau đó, ông đã cắt hết các khoản chi tiêu của gia đình hoàng gia để đầu tư cho giáo dục, nhà ở, y tế và quỹ lương hưu. Điều đặc biệt là vào thời gian đó, đức vua Ahmed còn không biết là mình bị con trai lật đổ vì ông đang bận đi săn ở Iran. Kể từ năm 1980, kinh tế Qatar bị đình trệ trong một thời gian dài do giá dầu mỏ tụt thảm hại. Đến năm 1989, chính phủ nước này quyết định khai mỏ khí tự nhiên để dành từ gần 20 năm trước nhưng tiến độ rất chậm chạp. Năm 1995, hoàng thân Hamad bin Khalifa Al Thani lên cướp ngôi của vua Khalifa, đưa Qatar phát triển theo một đường lối hoàn toàn mới. Điều đặc biệt là vua Khalifa lúc đó đang du lịch ở Thụy Sĩ. Vua Hamad sau khi lên ngôi đã đầu tư vào dây chuyền khai thác khí đốt và xuất khẩu những thùng khí hóa lỏng đầu tiên. Năm 1996, Qatar bỏ hàng tỷ đô la Mỹ để xây dựng sân bay quân sự khổng lồ Al Udeid. Sau đó mời không quân Mỹ tới đặt căn cứ. Đổi lại, quân đội Mỹ phải bảo vệ lãnh thổ và lãnh hải Qatar. Qatar là một trong những quốc gia giàu có nhất thế giới. Phần lớn nguồn thu đến từ xuất khẩu dầu mỏ và khí đốt tự nhiên, chiếm 60% GDP. Qatar chú trọng phát triển về kinh tế, thương mại và đầu tư. Họ lựa chọn không đi mạnh vào du lịch và giải trí như Dubai. Năm 2003, Qatar thành lập Quỹ đầu tư quốc gia Qatar Investment Authority, QIA, với tài sản lên tới 170 tỷ đô la Mỹ nhờ doanh thu từ dầu khí. QIA đầu tư vào các tổ chức, doanh nghiệp quốc tế như ngân hàng Barclays, Credit Suisse, Harrods, Porsche, Volkswagen và cả câu lạc bộ bóng đá Paris Saint-Germain của Pháp. Thành tựu về phát triển con người. Trước hết xin được giới thiệu sơ về chỉ số phát triển con người. Chỉ số phát triển con người Human Development Index (HDI) là chỉ số so sánh, định lượng về mức thu nhập, tỷ lệ biết chữ, tuổi thọ và một số nhân tố khác của các quốc gia trên thế giới. HDI giúp tạo ra một cái nhìn tổng quát về sự phát triển của một quốc gia. Chỉ số này được phát triển bởi một nhà kinh tế người Pakistan là Mahbub ul Haqi và nhà kinh tế học người Ấn Độ Amartya Sen vào năm 1990. Quan điểm phát triển con người nhằm mục tiêu mở rộng cơ hội lựa chọn cho người dân và tạo điều kiện để họ thực hiện sự lựa chọn đó, có nghĩa là sự tự do. Những lựa chọn quan trọng nhất là được sống lâu và khỏe mạnh, được học hành và có được một cuộc sống ấm no. HDI là một thước đo tổng quát về phát triển con người. Nó đo thành tựu trung bình của một quốc gia theo 3 tiêu chí sau. Sức khỏe LEI, một cuộc sống dài lâu và khỏe mạnh, đo bằng tuổi thọ trung bình. Tri thức EI, được đo bằng số năm đi học bình quân, MISI, và số năm đi học kỳ vọng, EISI. Thu nhập, mức sống đo bằng GNI, tổng thu nhập quốc dân, bình quân đầu người. Để tiện hình dung mình xin đưa ra chỉ số của 3 nước năm 2021. QATAR 0.86, Việt Nam 0.70 và Mỹ 0.92. Quay lại chủ đề chính.
do không muốn phụ thuộc hoàn toàn vào tài nguyên thiên nhiên. Năm 1998, nước này xây dựng khu tổ hợp giáo dục Education City, đặt chi nhánh của 6 trường đại học Mỹ và 2 trường châu Âu, cũng như nhiều trung tâm nghiên cứu và tư vấn chính sách. Chính phủ nước này cũng cung cấp các trang thiết bị hiện đại nhất để tiện cho việc học tập và nghiên cứu. Qatar đứng thứ 4 trên thế giới và số 1 trong khu vực Ả Rập về chất lượng giáo dục, và người dân được miễn học phí ở cấp tiểu học. Chính phủ Qatar thanh toán đến 80% chi tiêu y tế vì hạn chế những cơ sở tư nhân. Để giải quyết loạt khó khăn về hệ thống y tế, chính phủ Qatar đã lên kế hoạch mở rộng các bệnh viện cũng như trung tâm y tế. Đáng chú ý là trung tâm nghiên cứu và y khoa Sidra trị giá 2,4 tỷ đô la Mỹ với 400 giường bệnh và khu phức hợp Afghan được đầu tư 1 tỷ đô la Mỹ với 1.100 giường bệnh. Sau nhiều lần trì hoãn, Sidra đã đi vào hoạt động, còn Afghan dự kiến ra mắt năm 2022. Thành tựu về văn hóa, nghệ thuật. Qatar nổi tiếng với nhiều đầu tư về văn hóa và nghệ thuật. Giá trị văn hóa của quốc gia này được khẳng định bằng sự gắn bó với nguồn gốc cổ xưa cùng với quá trình hiện đại hóa và tiến bộ công nghệ. Ngay tại thủ đô Doha, trung tâm duy nhất của Qatar, các tòa nhà cao tầng được xây dựng ở khu riêng biệt, không làm ảnh hưởng đến kiến trúc Ả Rập có từ xưa. Những dự án văn hóa phát triển mới được đầu tư dựa trên những ý tưởng có tầm nhìn chiến lược dài hơi của nhà nước Qatar. Làng văn hóa Katara là một minh chứng rõ rệt nhất về mục tiêu phát triển văn hóa, nghệ thuật của Qatar. Đây được coi là dự án đặc biệt cho sự tương tác giữa con người với nghệ thuật và giao lưu văn hóa toàn cầu. Bảo tàng nghệ thuật Hồi giáo, Museum of Islamic Art của Qatar cũng thể hiện sự đầu tư lớn của nước này với văn hóa, nghệ thuật. Đây chính là bảo tàng có quy mô lớn nhất thế giới dành riêng cho nghệ thuật Hồi giáo do kiến trúc sư người Mỹ gốc Hoa, Leo Mingpei, tác giả của công trình bảo tàng Louvre ở Paris thiết kế. Sự phong phú, đa dạng cùng với tầm nhìn chiến lược của chính phủ Qatar trong việc đầu tư cho văn hóa, nghệ thuật đã giúp quốc gia này nhanh chóng phát triển và hội nhập thế giới. Chặng đường hướng tới mục tiêu trở thành ngọn hải đăng dẫn đường trong việc gìn giữ, phát triển nghệ thuật và giao lưu văn hóa toàn cầu của Qatar đang ngày một gần hơn. Sau khi xem hết đoạn video trên, bạn có cảm nghĩ gì về Qatar thì hãy để lại bình luận ở phần bên dưới nhé. Riêng mình thì cho rằng Qatar xứng đáng được xem như một ví dụ tiêu biểu về sự phát triển bền vững, bởi họ có tri thức cao từ một nền giáo dục được chú trọng, mức độ tham nhũng là rất thấp, xếp hạng 30 thế giới về chỉ số nhận thức tham nhũng. Thêm vào đó, cách họ quảng bá hình ảnh đất nước cũng như cách họ đầu tư vào thương mại cho thấy rõ cái nhìn sâu và xa của họ. Và trên hết, họ có tiền, rất nhiều tiền để có thể thực hiện các hoạch định của mình.